Không cần phải bỏ ra từ 3 cho đến 5 triệu để sở hữu một em Razer hay Corsair. Cũng không cần phải các phần mềm tùy biến, tùy chỉnh, rắc rối và phức tạp. Chỉ với khoảng 2 triệu đồng, vâng, với 2 triệu đồng chúng ta có ngay một em bàn phím cơ với LED cực kỳ là mượt mà, rực rỡ và bắt mắt. Cũng như là cái trải nghiệm gõ của em nó thực sự là rất là phê và thú vị. Và để có được điều đó thì chúng ta sẽ cần sự kết hợp của một bộ kit MK870, Gateron Cap Milky Yellow Switch và cuối cùng là bộ cánh mới mà mình khoác cho em nó ngày hôm nay. Không biết là anh em đã để ý đến chưa? Và đây là một set keycap PBT Double Shot Slot Khe, xuyên LED với một cái mức giá cực kỳ thơm anh em ạ. Ok, chào mừng toàn thể anh em đã đến hoặc là quay trở lại với Trà Đá Dạo. Và hôm nay thì chúng ta sẽ cùng nhau trên tay trải nghiệm và đánh giá chi tiết bộ cánh mới này của MK870, một bộ keycap PBT Double Shot xuyên LED cực kỳ là đã. Thì đầu tiên mình muốn chia sẻ một chút với anh em là mình đặt em này trên Shopee chỉ với khoảng 200.000. Và cái ngày khi mà mình nhận được hàng, nhận được em nó và cầm em nó trên tay thì em nó được đựng trên một cái khay như thế này. Và mình kiểu, uầy, thế meo nào mà mình lại đặt một cái set keycap kiểu như này nhỉ? Rẻ tiền dã man, nhìn thực sự là khó chấp nhận. Không biết là sau có dùng được không, hay là lại phí mẹ nó 200.000. Và và sau đó thì mình cũng khá chán và thất vọng. Nhưng mà thôi, đã dinh em nó về rồi thì cứ thử xem sao. Và cuối cùng thì mình đã bóc ra và lắp thử em nó lên cái bộ kit MK870 này. Và đây là thành quả của chúng ta anh em ạ. Ban đầu thì nhìn nó cực kỳ là rẻ tiền, kiểu không biết có đáng để sử dụng không. Nhưng mà sau khi lắp lên thì wow, một màu trắng muốt mắt tinh khôi và nó lại tông xuyệt tông với cái bộ kit MK870 này. Khi mà kết hợp với cả ánh LED nữa, nhìn nó lại thực sự là được anh em ạ. Nó lại cho mình một cái cảm xúc ngược lại. Wow, thực sự 200.000 quá xứng đáng, quá giá trị để đầu tư cho em đó. Mình sẽ bật điện để chúng ta cùng nhau quan sát kỹ hơn cái bộ keycap này nhé. Ok, thì về cơ bản đây là một set keycap với tông màu trắng chủ đạo. Đi theo nó là một số các cái phím màu xanh xám rất là đậm ở đây. Và em nó sẽ có EOM profile anh em ạ. Nhìn tổng thể anh em có thể thấy này, em nó được hoàn thiện khá là đồng đều. Các hàng phím này khi mà lắp lên rất là đều nhau anh em ạ. Đây là mức hoàn thiện mà mình đánh giá là khá là xuất sắc cho một cái bộ keycap mà chỉ với khoảng 200.000 anh em nhé. Và có một cái điểm mà em nó thực sự là nhìn chưa được ấn tượng, đấy chính là cái bộ phông này. Một cái bộ phông nhìn cực kỳ là phổ thông và có phần khá là nhàm chán. Nhưng mà bù lại là nó xuyên LED anh em ạ. Và để hiểu rõ hơn về cái keycap xuyên LED này, chúng ta sẽ cùng nhau quan sát và đánh giá chi tiết các cái keycap này nhé. Anh em nhìn này, đầu tiên ấy thì em nó cho chúng ta một cái cảm giác khá là mỏng manh. Có thể nói khi mà ban đầu mình thấy được cái độ mỏng của cái keycap này thì mình lại nghi ngờ là không biết là em nó có phải được làm từ PBT không hay là lại làm từ nhựa ABS, thì lại đúng là nhục dần tập 2 anh em ạ. Nhưng mà anh em nghe đi, tiếng nó giòn không, cứng không? Với cái độ cứng và tiếng giòn vang như này thì chắc chắn 100% là em nó được làm từ PBT anh em nhé. Và bên cạnh đó thì cái lớp nhựa đúc bên trong của em nó, anh em quan sát kỹ này, nó trong suốt và đây chính là nhựa ABS anh em nhé. Thì để làm được một cái bộ keycap xuyên LED với chất liệu hoàn toàn bằng PBT thì gần như là không thể anh em ạ. Thì các cái hãng keycap họ đã nghĩ ra một cách, đấy là phía bên ngoài những cái thành keycap, những cái bề mặt mà anh em tiếp xúc đến, họ sẽ làm bằng PBT. Còn cái phần đúc các cái ký tự bên trong này thì họ sẽ làm bằng ABS trong suốt. Và ở phía bề mặt họ sẽ khoét một cái ký tự để lộ ra cái lớp nhựa ABS trong suốt đấy. Như vậy là chúng ta sẽ có một cái keycap xuyên LED hoàn hảo. Và anh em có thể nhìn thấy kỹ này, cái lớp ABS của em này rất là chất lượng và ấn tượng nhá. Một cái lớp đệm lên rất là dày đấy anh em ạ, nó không hề mỏng manh đâu. Cái lớp ABS này thì nó lại rất là hào phóng và dày dặn. Các cái chân stem của em nó này hoàn thiện thực sự là rất tốt. Và mình đã xem tất cả những cái keycap này, không có một cái chân stem nào bị lỗi anh em nhé. Cực kỳ là chuẩn chỉ. Ngoài ra nữa thì em nó có một cái mà mình cũng cực kỳ là thích, đấy chính là độ hoàn thiện bề mặt. Anh em nhìn đi, các cái góc cạnh của em nó được hoàn thiện, các cái góc bo này. Nếu mà không để ý độ dày vào cái phông này thì thực sự là một cái độ hoàn thiện bề mặt cao cấp anh em ạ. Và đặc biệt nữa là cái bề mặt của em nó, anh em thấy không? Một cái bề mặt nhám khá là giống với Leopold. Nó nhám và sờ cực kỳ là thích tay, mang lại cho chúng ta một cái trải nghiệm gõ phải nói là phê. Và mình thực sự là thích cái hoàn thiện nhám bề mặt này của em nó hơn là của Aku anh em nhé.
Aco thì nó chỉ có hơi nhám nhám thôi và rất là mịn. Em này thì nhám, nó không được nhám sần hẳn lên như kiểu của Leopold. Sờ vào vuốt ve bề mặt em nó kiểu như là sờ vào cát mịn này anh em ạ, rất là phê. Đây là cái trải nghiệm mà trước nay mình chỉ thấy ở trên Leopold, Aco thì chưa thấy. Còn thì những cái set keycap khác thì mình cũng chưa có điều kiện trải nghiệm thêm. Thực sự quá là đáng giá với khoảng 200.000 đầu tư cho em nó anh em ạ. Ok, và có một điều nữa, cái chân stem của em nó nhé. Vừa nãy mình đã nhắc đến cái chất lượng chân stem của em nó. Và anh em có thể kiểm chứng này, khi mà lắp vào keycap nó cực kỳ là chắc chắn. Đấy, mình có thể nâng cả cái bàn phím lên này. Chắc chưa? Lắp vào nó chắc nịch luôn. Cái nào cũng như cái nào. Chất lượng rất là đồng đều. Và anh em thử nghe tiếng nhé. Với chất liệu PPT mỏng như thế thì tiếng của em nó sẽ như thế này. Cũng ổn áp đấy chứ, đúng không anh em? Mình cảm nhận được tiếng của em nó mặc dù là chưa được đục, trầm và chắc như là các cái set keycap PPT dày dặn và chắc chắn, nhưng mà nó cũng khá là êm, ấm và cũng có tiếng nổ, chứ không có kiểu lẹp bẹp hay là lạch bạch giống như các cái bộ set keycap ABS rẻ tiền anh em ạ. Ok, và cuối cùng thì chúng ta sẽ cùng nhau trải nghiệm một số cái mode LED trên MK870 này, cũng như là sound test anh em nhé. Về phần mode LED thì MK870 này sẽ có hai chế độ. Một là chế độ auto, chúng ta sẽ sử dụng tổ hợp phím function insert. Hai là chế độ mà cái LED nó sẽ sáng theo các cái phím mà chúng ta bấm, thì chúng ta sẽ sử dụng các tổ hợp phím function del. Let's go. Đổi mode này. Tiếp theo này. Chế độ phím nhá. Tiếp theo. Bấm một phát nó tỏa ra theo hàng ngang. Tiếp nữa. Tỏa ra theo dấu cộng. Cái chế độ này nó tỏa ra như sóng khi mà chúng ta ném đá xuống nước á. Wow, thực sự là thích cái chế độ này, phê thật. Các cái màu sắc ánh sáng nó giao thoa đúng kiểu bản giao hưởng của ánh sáng anh em ạ. Wow, phê. Và cái bộ cánh keycap xuyên led này nó cực kỳ là phù hợp với em nó. Cuối cùng là sound test anh em nhé.
Ok, video lần này của Trà Đá Dạo xin được tạm dừng tại đây. Hẹn gặp lại tất cả anh em trong các video lần sau nhé. Trong cái thời gian tuần vừa rồi thì mình khá là bận nên là cũng rất là cố gắng để làm được ra một cái video về keycap như thế này thôi. Còn như đã hứa với anh em làm một số các cái video về mốt bàn phím thì chắc là trong thời gian tới khi mà mình có dành được nhiều thời gian hơn thì mình sẽ mốt cũng như là làm video chi tiết để review anh em nhé. Cảm ơn tất cả anh em đã quan tâm theo dõi và ủng hộ Trà Đá Dạo. Anh em nhớ để lại cho mình một like và một subscribe để ủng hộ phát triển kênh anh em nhé. Và ngoài ra thì vừa rồi mình cũng có thử đăng ký affiliate của Shopee. Khi mà review một cái sản phẩm nào đấy mà mình thấy chất lượng, mình sẽ tạo link và để ở dưới phần mô tả. Đấy, anh em nào mà muốn mua thì có thể là mua theo cái link đấy để ủng hộ một phần tài chính cho Trà Đá Dạo anh em nhé. Thank you.